Sau đây mình chia sẻ món đùi gà chiên không dầu đảm bảo sẽ thuyết phục được những ai khó tính nhất. Da giòn, thịt mềm, không tanh, không khô, chỉ cần một cái nồi chiên không dầu đít bằng là bạn có thể làm được. Ăn cùng cơm trắng thì quá là tuyệt vời luôn. Đùi gà lọc xương. Đầu tiên cắt vào phần khớp chân rồi dùng kéo cắt một đường từ trên xuống dưới cho đến khi xương đùi lộ ra. Sau đó nắm chặt xương, từ từ lọc hết phần thịt ra là được. Tiếp theo cắt phần gân thừa và khứa vài đường lên phần thịt. Nhớ kỹ đừng khứa thủng nhé, như vậy ướp gia vị sẽ đậm hơn và miếng thịt chiên sẽ không bị biến dạng. Tiếp theo đem rửa sạch, sau đó thêm gia vị như trên màn hình, rồi trộn đều, ướp ít nhất 30 phút trở lên để hương vị ngấm đậm hơn. Nếu mọi người đã xem đến bước này rồi thì ủng hộ mình một tim nhé. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem. Tiếp theo cho vào nồi chiên không dầu cho đến khi vàng thì lật lại. Cứ làm như vậy 3 phút lật 2 lần đến khi thấy vàng đều là được. Xong rồi đổ nước ướp gia vị lên, đừng thêm nước nhé. Sau đó đậy nắp lại khoảng 3 phút, thế là hoàn thành một món cực ngon rồi, đảm bảo nhà bạn sẽ tốn cơm lắm đấy.